Đừng vứt iPhone của bạn, nếu nó bị vỡ, hãy xem cái kết sau 45 giây. Bây giờ, tôi sẽ kiểm tra và đánh giá có nên sửa không nhé. Nhìn qua sơ bộ thì có vẻ nặng, nhưng bo mạch chủ vẫn an toàn. Vì phần bị tác động mạnh là ở đuôi sạc, chứ không phải phần trên bo mạch chủ. Bây giờ, kỹ thuật viên sẽ tiến hành tháo các linh kiện để thay vỏ, hay còn gọi là xương, của cây 13 Pro này. Các bạn đang thấy kỹ thuật viên đang tháo đó là nẹp pin. Cần tháo nó ra để nhấc cáp kết nối pin, màn hình và cáp sạc. Camera vẫn còn rất tốt, các bạn không cần lo lắng. Các linh kiện tháo ra có bền không? Yên tâm vì tất cả linh kiện tháo ra sau khi ráp lại một cách chính xác, không thể sai lệch. Chúng ta thấy main và pin còn rất đẹp, không có hiện tượng méo móc. Hai phần đó mà bị tác động biến dạng sẽ ảnh hưởng rất lớn tới tuổi thọ của máy. Loa và Face ID cũng còn rất tốt. Nói chung bạn khách này rất là may mắn. Phần tác động chỉ cần cao thêm 15mm là có chuyện, mà cũng phải công nhận là main dòng 13 Pro cũng bền và cũng ít hỏng. Bây giờ tiến hành lắp lại như cũ là ok thôi các bạn ạ. Nhớ đừng bỏ vội khi thấy vỡ nặng nhé. Hãy follow kênh để xem nhiều video sửa chữa khôi phục điện thoại ngon bổ rẻ nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.